Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi Tử Dương đánh ra một chưởng đẩy lui Triệu Thiên Huân, những tưởng của chiến đến đây là hết thì quận chủ Thiên Vũ quận lại khiến người khác một phen thất kinh. Bị mất mặt trước toàn trường như thế, hắn quyết định sẽ đồng quy vu tận với Tử Dương. Triệu Thiên Huân nghiến chặt răng, ở trên không trung trực tiếp triệu hoán ra Nguyên Anh tảo hóa của mình. Tất cả các lãnh tụ của tông môn đứng xem cuộc chiến nhao nhao kinh hãi. Trời ạ, chuyện này sao có thể? Công pháp mà Thiên Vũ Tông nắm giữ có thuộc tính thuần dương cực bá đạo, vì sao Nguyên Anh này lại tà ác thế này? Nguyên Anh trên không bộc phát sức mạnh, đám mây màu đen đáng sợ cấp tốc bao phủ phía bầu trời, cũng làm cho trong mắt người quan sát chiến trường này dâng lên một loại cảm giác không rét mà run. Ba người Lăng Thanh Thủ đã bị trận pháp tà ác này của hắn bao vây, chỉ thấy bên trong trận pháp tự nhiên sớm đã lạnh đến hóa đá. Triệu Thiên Huân sau khi ma hóa, thực lực đã đạt đến động thiên cảnh cực hạn. Lúc này hắn đã triệt để tháo xuống lớp ngụy trang, lộ ra bộ mặt thật của mình. Tà ác pháp môn mà hắn đang thi triển lúc này chính là liều mạng vứt bỏ căn nguyên bao năm qua lấy ra mang nguyên ngưng tụ nguyên thần. Nên biết rằng hoàng đế của Hoàng Triều Đại Hạ cũng chỉ là động thiên cực cảnh. Một khi Triệu Thiên Huân đột phá nguyên thần thành công, hắn ta sẽ trở thành đại ma đầu áp đảo cả Hoàng Triều. Từ Dương lúc này bình tĩnh nhìn đối thủ trước mắt, dị tướng ác quỷ kinh khủng xen lẫn quanh người Triệu Thiên Huân đều bị tử khí bao trùm. Từ trong ma kiếp đặc thù này, Từ Dương giống như mơ hồ tìm ra đạo bản chất nhất trong thiên địa, chỉ tiếc rằng không tìm được cửa phá thiên khiến bản thân đạt tới viên mãn. Ngay lúc này, trận lực trong lòng bàn tay Triệu Thiên Huân lại biến đổi, đối với công kích mà Lăng Thanh Thủ và Đình Phong đánh tới đều dễ dàng bị hóa giải. Không chỉ vậy, hắn muốn đám đồ đệ của Từ Dương sẽ trở thành hòn đá lót đường cho hắn đột phá nguyên thần cảnh. Ma kiếp lôi diễm lần nữa phóng ra mang theo sức mạnh hủy diệt phong ấn ba người Lăng Thanh Thủ, sinh mệnh căn nguyên của bọn họ bất giác bị đại trận thôn phệ. Theo thời gian trôi qua, ma kiếp lôi diễm không ngừng tăng cường dần dần đạt tới cực hạn của bọn họ. Lúc này thì Từ Dương rốt cuộc phải ra tay. Diệu pháp tứ tượng vô cực được hắn phóng ra nháy mắt phá tan pháp trận mà Triệu Thiên Huân tạo ra, tứ tượng linh quang đồng thời đập xuống tên ma kiếp khiến nó vỡ vụn. Triệu Thiên Huân độ kiếp thất bại, căn nguyên bị thương nặng, ma khí bên trong Nguyên Anh xông vào bản thể điên cuồng cắn nuốt. Thấy vậy, bác hoàng tử là người đầu tiên phủi sạch quan hệ với hắn mà ra lệnh. Người đâu? Tông chủ Thiên Vũ quận rơi vào ma đạo, sát hại đồng nhân, mau lui xuống. Tử Dương đi đến trước mặt hắn, lạnh lùng nói: ta cũng không phải là chưa cho ngươi cơ hội, chỉ là ngươi không ý thức được, kết cục hôm nay là do ngươi tự chuốc lấy. Lời vừa dứt, Tử Dương một cước đạp bay Triệu Thiên Huân dưới sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Sau một kích này, thế lực đứng đầu của Thiên Vũ cũng đã được thiết lập lại. Vấn đề của Thiên Vũ Tông đã giải quyết xong, tiếp theo thì phải xem thái độ Từ Dương thế nào. Từ Dương rất rõ ràng, lúc hắn lựa chọn tới phá rối thì đồng nghĩa với vào giờ khắc này hắn phải đưa ra quyết định, quấn vào cuộc phân tranh trong Hoàng Triều Đại Hạ. Chỉ thấy Từ Dương rất bình tĩnh mỉm cười khẽ gật đầu về phía hai vị hoàng tử. Hoàng tử điện hạ, lần này liên quan đến vận mệnh tương lai của Thiên Lam Tông, ta phải có hành động, đã quấy nhiễu sự tiến hành của tỷ võ, ta thật xin lỗi. Nếu như có cơ hội, hy vọng hai vị có thể cho ta một cơ hội trả lại nhân tình. Hai vị hoàng tử chỉ chờ những lời này của Từ Dương, đồng thời lộ ra nụ cười hài lòng. Chư vị, cho phép ta ngay trước mọi người tuyên bố kết quả tỷ võ lần này, người thắng trận là tông chủ Thiên Lam Tông, Lăng Thanh Thủ. Hiện trường, tất cả cường giả của các đại môn phái đối với kết cục như vậy cũng không bày tỏ dị nghị nào. Thực lực của Thiên Lam Tông không thể nghi ngờ đã lấy được công nhận của tất cả mọi người. Đệ nhất truyền thừa quân Thiên Vũ trước đây, Thiên Vũ Tông đã hoàn toàn hạ màn rơi đài. Tiếp theo chính là thời điểm các tông môn chúng ta chê cắp bọn họ. Người lên tiếng này là thủ lĩnh của một truyền thừa trong quận Thiên Vũ. Được hắn ta chỉ điểm như vậy, mấy thủ lĩnh bên cạnh của các tông môn rối rít lộ ra nụ cười. Ha ha ha, nói đúng, chúng ta cũng không thể tới không công nha. Tất cả mọi người đều biết, tiếp theo chờ đợi Thiên Vũ Tông chính là một trận tàn sát thật sự. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.